Chúng ta thường có những quan niệm sai lầm về các loài mèo lớn trong thế giới động vật, nhưng mong rằng các bạn sẽ biết thêm gì đó thông qua video này. Mình sẽ nêu ra những sự thật về loài hổ. Tiết lộ với các bạn một chút rằng có vài điều bạn nghĩ mình đã biết, nhưng rồi sẽ phải thốt lên, cái quái gì thế này đấy. Những sự thật thú vị mà có lẽ bạn chưa biết về loài hổ. Hổ thường được xem là một trong những loài động vật đẹp nhất, nhưng chúng cũng là loài động vật rất hung dữ. Vì vậy chính điều này đã làm cho chúng còn trở nên thú vị hơn. Nhưng tiếc thay, những chú hổ của chúng ta đang trên bờ vực có nguy cơ tuyệt chủng bởi vì sự tùy tiện và an toàn quá mức của con người. Nghĩa là giết luôn cho nó chắc. Là một người yêu động vật hoang dã và quan tâm đến những loài mèo lớn, mình rất thích đến thăm các khu bảo tồn động vật hoang dã. Nhưng câu hỏi vẫn còn đó rằng, liệu chúng ta biết rõ như thế nào về loài động vật kỳ lạ này? Hổ là loài mèo hoang dã lớn nhất thế giới vì chiều dài của chúng lên đến 1,8 mét. Ngày nay, loài hổ có 5 phân loài gồm hổ Bengal, Nam Trung, Đông Dương, Sumatra và Siberia. Thật tiếc rằng có 3 phân loài đã tuyệt chủng là Caspian, Bali và Javan. Hổ có thể nhảy xa với cự ly lên đến 10 mét và nhảy lên với độ cao lên đến 5 mét theo phương thẳng đứng. Cơ ở đôi chân của chúng săn chắc đến mức ngay cả khi đã chết vẫn có thể đứng vững. Điều này làm mình liên tưởng đến nhân vật râu trắng trong truyện One Piece. Hổ chỉ ăn thịt sống, vì vậy đó là lý do tại sao chúng được gọi là động vật ăn thịt. Chúng chủ yếu săn bắt và ăn thịt các loài động vật như trâu, nai và lợn rừng. Hàm của hổ thường có 30 chiếc răng được thiết kế chủ yếu để xé thức ăn. Hổ không sống theo đàn ngoại trừ hổ cái với đàn con của nó. Chúng thường đi lang thang trên các khu vực rộng lớn, nơi nằm trong các khu vực được gọi là nhà của chúng. Quy mô của khu vực đó phụ thuộc vào nguồn thức ăn sẵn có. Hổ sẽ không đi tuần tra để bảo vệ lãnh địa, mà chúng đánh dấu lãnh thổ của mình bằng phân và nước tiểu có mùi đặc trưng của chúng, để những con hổ khác biết rằng khu vực này đã được chiếm đóng. Chiêu thức đánh dấu lãnh thổ khá mất vệ sinh đến từ vị trí của chúa Sơn Lâm. Hổ dùng đuôi để giao tiếp với nhau. Nếu một con hổ trong trạng thái thả lỏng thì đuôi của chúng cũng sẽ buông lỏng theo. Nhưng khi chúng trở nên hung hăng thì đuôi sẽ nhanh chóng di chuyển từ bên này sang bên khác. Không giống với các loài động vật khác, khi săn mồi đầu tiên hổ sẽ rình rập con mồi, sau đó là ngửi và theo dõi chúng mãi cho đến khi con mồi đủ gần để vồ lấy. Những chú hổ con sẽ rời mẹ khi mới 2 tuổi để đi tìm một miền đất riêng cho mình. Hổ cũng bị săn bắt trái phép để lấy lông và các bộ phận cơ thể khác dùng để bào chế các loại thuốc truyền thống. Cách đây chưa đầy 100 năm, khoảng 100.000 con hổ đã được tìm thấy trên khắp châu Á. Theo ước tính của WWF, ngày nay chỉ còn 3.400 con bởi vì chúng bị con người săn bắt trộm. Trong số 3.400 con còn sống, chỉ có 1.000 con hổ có thể sinh sản. Điều này là một minh chứng cho việc chúng đang có nguy cơ tuyệt chủng. Một trong các nguyên nhân chính khiến số lượng hổ ngày càng giảm đi là do mất môi trường sống vì con người chặt phá cây và rừng. Những đốm trắng ở sau tai của chúng đôi khi được ví như đôi mắt để đuổi những kẻ tấn công từ phía sau chúng. Một giả thuyết khác cho rằng đôi mắt ấy giúp hổ con có thể đi theo mẹ qua những rặng cỏ cao, khá giống với đôi mắt Byakugan của gia tộc Hyuga trong truyện Naruto. Một con hổ trưởng thành có thể tiêu thụ đến 40 kg thịt trong một bữa ăn và thường chúng sẽ giết rồi bỏ lại hoặc chôn con mồi để dành cho bữa tối trong khoảng vài ngày. Chúng có thể không tiếp tục săn mồi trong 4 đến 5 ngày. Hổ cái là những bà mẹ siêu phàm. Sau khi mang thai hơn 3 tháng, trung bình chúng sẽ sinh 2 đến 3 chú hổ con bị mù và không có khả năng hoạt động. Con cái sẽ là nguồn cung cấp thức ăn duy nhất cho chúng cho đến khi đủ khả năng tự lập vào lúc chúng được 2 tuổi. Hổ là một loài chủ chốt đối với mức độ sinh trưởng của hệ sinh thái ở nơi mà chúng sinh sống. Là loài động vật săn mồi đỉnh cao, chúng có khả năng kiểm soát các loại con mồi. Điều này bảo vệ thảm thực vật, từ đó duy trì toàn vẹn các dòng suối, các khu rừng và đất trồng trọt, mang lại cho con người trên thế giới không khí sạch, nước, lương thực và các lợi ích tài chính. Khi chúng ta bảo vệ loài hổ, đồng nghĩa với việc chúng ta bảo vệ chính mình. Nước bọt của loài hổ có khả năng sát trùng. Khi bị thương, chúng sẽ liếm lên vết thương để khử trùng những vết thương đó. Có lẽ khi nào đó mình cũng sẽ thử liếm vết thương thay vì đi mua thuốc sát trùng. Những chú mèo hung hăng này đã di chuyển khắp nơi trong một thời gian dài. Hóa thạch của chúng được tìm thấy ở các khu vực của Trung Quốc và được cho là có niên đại 2 triệu năm tuổi.
hổ có thể tát phát chết luôn. Bỏ qua kích thước to lớn của loài hổ, chỉ cần nhìn vào chân trước của chúng thôi. Nếu bạn có thú cưng là một con hổ và thêm một kẻ thù hung hãn, thì có lẽ bạn hãy để chúng tham gia một trận chiến tay đôi. Mình chỉ đùa thôi, bạn không thể mang một con hổ làm thú cưng được đâu, vì điều này là bất hợp pháp đấy. Người ta nói rằng chỉ với một cú vồ từ chi trước của hổ thôi là đủ để giết một người hoặc một con vật, hoặc ít nhất là làm gãy xương. Hổ là loài động vật sống về đêm. Không phải tất cả hổ đều sống về đêm, nhưng quả thật là chúng thích tham gia hầu hết các hoạt động săn mồi vào ban đêm. Lý do đằng sau điều này là loài hổ không thích gây ra xung đột với con người vào ban ngày và tuần tra xung quanh lãnh thổ của chúng vào ban đêm. Hổ có thể sống đến 25 năm. Tuổi thọ của loài hổ từ 10 đến 15 năm khi sống ngoài tự nhiên và lên đến 22 năm khi được nuôi nhốt. Tuy nhiên, hầu hết đều chết trước 20 tuổi. Chẳng hạn như cái chết của một chú hổ tên Mowgli, 19 tuổi ở vườn quốc gia Ranthambore, Rajasthan, Ấn Độ. Con hổ già nhất còn sống cho đến nay là Flavo, 25 tuổi, được cứu khỏi rạp xiếc và nuôi dưỡng trong một vườn thú ở Tampa, Florida. Hổ thích bơi lội và chơi đùa dưới nước. Không giống như loài mèo nhà, phiên bản lớn hơn của chúng thích dành thời gian ở dưới nước và bơi lội đến hàng giờ. Hổ con khi được sinh ra được những con hổ cái khuyến khích hoặc giúp chúng học cách săn mồi. Thậm chí hổ con còn có khả năng giết con mồi ở trong nước. Và khi trưởng thành, người ta nói rằng chúng có thể bơi vài km, và thậm chí có báo cáo cho rằng có con bơi được 30 cây số chỉ trong một ngày. Hổ có thể giao phối với những con mèo lớn khác. Hổ cũng có thể giao phối với các loài thuộc mèo lớn khác. Ví dụ, nếu hổ được giao phối với một con sư tử cái, con lai được gọi là tigon. Liger là loài thuộc họ mèo lớn nhất và có thể phát triển lớn hơn so với tigon. Liger là con lai kết hợp giữa sư tử đực và hổ cái. Chiều cao của Liger là khoảng 1,5 m trong trạng thái 4 chân và cao khoảng 1,8 m khi đứng. Hổ có thể chạy nước rút với tốc độ hơn 60 cây số trên giờ. Không phải là loài chạy nhanh nhất trong vương quốc các loài vật, nhưng trên thực tế hổ có đôi chân rất khỏe, giúp chúng có thể chạy nước rút nhiều hơn hoặc ít hơn 60 cây số trong một giờ, nhưng nó chỉ có thể phát huy ở những quãng đường ngắn. Sọc vàng của hổ được tìm thấy trên da của chúng. Hầu hết các bạn có thể không biết điều này, nhưng đa số các loài mèo đều có sọc trên lông cũng như trên da của chúng. Thật ra nó tương tự như dấu vân tay của con người. Họa tiết sọc độc đáo trên cơ thể của hổ dùng để nhận dạng chúng. Ngay cả khi bạn có cạo sạch lông của chúng đi, bạn vẫn sẽ thấy những chiếc sọc ấy. Hổ thích săn mồi bằng cách phục kích. Một trong những kiến thức phổ biến nhất đối với bất kỳ người yêu động vật hoang dã nào, các loài động vật hoang dã thích giết con mồi một cách bất ngờ, nhưng không nhiều như loài hổ. Do ngụy trang bằng sọc trên cơ thể, chúng nấp sau những bụi cây rậm rạp và tấn công con mồi từ phía sau. Người ta cũng nói rằng hổ thường ít tấn công khi chúng ta nhìn thấy chúng. Trên thực tế, hầu hết các ngôi làng ở Ấn Độ đều đeo mặt nạ sau đầu chỉ để đánh lừa hổ. Hổ là sinh vật sống đơn độc. Thực sự là như vậy, hổ được xem là loài vật chỉ sống đơn độc. Không giống với hình ảnh nhiều con hổ được nhốt trong một chuồng ở các vườn thú, bạn hiếm khi phát hiện ra những con hổ ở cùng lứa tuổi đi cùng nhau trong tự nhiên. Hổ thích đi một mình. Chúng ta thường quan sát thấy hổ chỉ đi một mình hoặc là tự xây dựng chiến lược cho bữa ăn tiếp theo của mình. Hổ có thể bắt chước tiếng kêu của các loài động vật khác. Mình cũng từng thử làm việc này và điều đó đã thôi thúc mình tìm hiểu sâu hơn để tìm ra câu trả lời chính xác. Đó là hổ chắc chắn có thể làm được. Săn bắt bằng cách bắt chước tiếng kêu cũng là một lợi thế hỗ trợ cho động vật. Người ta nói rằng hổ phát ra âm thanh puk, tương tự như tiếng của nai rừng để kéo những con vật vô tội ấy vào bẫy và phục kích chúng. Mình không ngờ là hổ cũng có tình huống biết chơi tiểu xảo như vậy. Trọng tài cần rút thẻ vàng cảnh cáo đối với hổ. Hổ thường không coi con người là con mồi. Hổ có xu hướng chỉ tấn công con người khi chúng cảm thấy bị đe dọa, trừ khi bạn trông ngon miệng đối với chúng thôi. Đùa một chút. Nhưng nghiêm túc mà nói, chúng ta không thể phủ nhận sự thật đó. Đã có nghiên cứu về việc hổ giết người ở các vùng nông thôn. Vì vậy tốt nhất chúng ta nên tránh xa lãnh thổ của chúng. Nếu bạn gặp phải những tình huống như vậy, tốt nhất là bạn nên đi lùi về phía sau và liên tục để mắt đến nó.
Như đã nói trước đó, vì chúng chủ yếu săn bắt trong các cuộc phục kích mà thôi. Hổ không thể rên như mèo. Có nhiều cuộc tranh luận rằng hổ có thể rên hay không. Một số trường hợp nhắc đến rằng thỉnh thoảng hổ rên lên, nhưng điều này có lẽ được nói đến chỉ để gây tranh cãi mà thôi. Dù vậy nhưng hổ thường gây ra những tiếng động lớn khác, không phải là tiếng rên. Tuy nhiên, những loài mèo hoang dã khác như báo săn và báo đốm có thể kêu rừ rừ, nhưng chỉ khi chúng thở ra. Mặc dù đây có phải là tiếng rên thực sự hay không thì vẫn còn gây tranh cãi. Như vậy là nội dung của video đã hết. Nếu các bạn thấy hay, đừng quên bấm like, đăng ký kênh để tiếp tục theo dõi những video thú vị về động vật của Hà Sierra nhé. Xin chào tạm biệt.